Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Sambi trong lúc mọi người không hay biết đã cướp nhà, cướp súng, mà tôi, với tư cách là ông chủ công ty, đã biết trước thông tin này. Vì vậy, tôi vội vàng đặt mua đủ loại thiết bị phòng thủ để trang bị cho nhà mình. Nhưng khi tôi nghĩ thời gian vẫn còn dư dả, không cần gấp gáp chuyển đồ tiếp tế, thì cô bạn thân ở viện nghiên cứu lại gửi tin nhắn. Cô ấy nói với tôi rằng Sambi bùng phát đã bị đẩy sớm. Tin tức bất ngờ này khiến lòng tôi chấn động. Vì vậy, sáng hôm sau, tôi đã gọi thợ lắp đặt đến nhà. Tiếp tục gia cố hệ thống phòng thủ, tôi còn ra ngoài, thuê một chiếc xe tải lớn kiểu Hương Thức, rồi dán chặt băng rôn tôi đặt hôm qua lên ngoài xe. Sau đó lái xe tới siêu thị khu kho vận, trực tiếp liên hệ quản lý siêu thị để nhờ chuẩn bị hàng hóa. Gần đây, nhiều công ty quyên góp vật tư. Tôi không muốn lãng phí. Không chỉ vậy, quản lý siêu thị còn rất giàu kinh nghiệm trong việc quyên góp vật tư. Ông ấy trực tiếp sắp xếp nhân viên chuyển hàng lên xe. 100 thùng mì gói đủ hương vị, mỗi thùng 24 gói. Các sản phẩm tự nấu như lẩu nhỏ tự nấu, cơm tự nấu 300 thùng, mỗi thùng 10 hộp sữa 100 thùng, mỗi thùng 12 hộp. Các loại trái cây hộp 200 thùng, hộp cà, hộp thịt 200 thùng. Toàn bộ thực phẩm phải là ngày sản xuất mới nhất. 300 tuyếp kem đánh răng, 300 bàn chải đánh răng, 500 khăn mặt và khăn tắm mỗi loại, 50 thùng dầu gội và sữa tắm dung tích 1 lít. Nhìn không gian trong xe gần đủ, tôi trả tiền rồi lái xe đi trước. Đặt mua 5 bộ hệ thống năng lượng mặt trời cao cấp lắp trên mái, 3 tủ đông thương mại đặt trong cùng một phòng, kết nối với năng lượng mặt trời. Làm xong tất cả việc này thì trời đã tối. Tôi đói tới mức bụng dính vào lưng, đành gọi đồ ăn ngoài và ăn thật no. Đợi tới khi thấy cả tòa nhà gần như không còn ai, tôi mới bắt đầu chuyển dần vật tư trong xe dưới tầng hầm. Lên lầu, mệt muốn chết. Tôi cảm thấy còn chưa đợi Sambi bùng phát, chắc bản thân đã kiệt sức mà chết khiêng đồ rồi. Cố gắng khiêng được một nửa, quyết định để mai tiếp tục. Cứ thế, tôi mất 2 ngày mới chuyển hết vật tư. Ngày 28 tháng 5, Châu Giản mới trở về nước, trễ hơn dự kiến 1 ngày. Do dịch bệnh, Châu Giản về nước cần phải cách ly. Nhưng cô ấy gọi điện bảo tôi phải nhanh chóng chuẩn bị vật tư. Thời gian không còn nhiều. Tốc độ bùng phát của Sambi vượt xa dự đoán. Chỉ còn 1 tuần. Cô ấy còn liên lạc với hai bên gia đình để giải thích rõ lý do. Tôi sững sờ. Vậy còn Châu Giản thì sao? Cô ấy vẫn đang cách ly. Châu Giản nhắn tin nói đừng lo cho tôi có cách tìm đến bạn. Không thể không nói, gừng càng già càng cay. 4 vị trưởng bối vừa đến đã phát hiện ra vấn đề trong vật tư của tôi. Toàn là đồ chay, không dự trữ nước, không có hạt giống hay thực phẩm lâu dài. Vì vậy, chúng tôi càng ráo riết mua sắm thêm. Vì thời gian cấp bách, chúng tôi chạy 2 xe, một chiếc SUV và một chiếc xe tải lớn mà tôi thuê. Tôi cũng chẳng quan tâm có gây chú ý hay không. Thời gian quá gấp gáp, phải nhanh chóng chuẩn bị. Đầu tiên là mua đất dinh dưỡng và các loại rau, cùng hạt giống rau, máy lọc nước mưa, thùng chứa nước lớn, 1.000 thùng nước 19 lít. Ngoài ra, mua thêm 1.000 thùng nước khoáng, 100 túi gạo hút chân không, thịt bò, thịt cừu, thịt lợn, thịt gà, mỗi loại 50 kg. Lấp đầy các tủ đông lớn mà tôi đã mua. Thịt xông khói, lạp xưởng và các món khô khác, 100 cân. Ngày mồng 2 tháng 6, có thể chúng tôi sẽ không ra ngoài nữa. Vật tư đã được chuẩn bị xong. Tất cả vật tư cũng đã được phân loại rõ ràng, đánh dấu bằng bút lông, xếp theo danh mục và thời hạn sử dụng, gọn gàng thành từng khu. À đúng rồi, hệ thống lưu trữ nước cũng đã lắp xong. Chúng tôi đã đổ đầy tất cả các thùng chứa nước. 6 người dùng tạm trong 1 tháng sẽ không có vấn đề gì. Nước sinh hoạt còn lại chỉ có thể dựa vào nước đóng thùng, hoặc là nước mưa. Vấn đề lớn nhất bây giờ là Châu Giản vẫn đang cách ly và không thể trở về ngay được. Cửa thoát hiểm
đã được khóa bằng dây xích sắt rất dày. Không chỉ khóa cửa thoát hiểm từ tầng 32 lên tầng 33, mà từ tầng 28 trở lên, tất cả cửa thoát hiểm đều bị khóa. Trên sân thượng, bố mẹ đã gieo các loại rau cần trồng. Chủ yếu trồng khoai tây, cải bắp, hẹ, cà chua và các loại rau dễ sống khác. Khi đang suy nghĩ làm thế nào để đón Châu Giản, cô ấy nhắn tin cho tôi, bảo tôi tối ngày mùng 1 tháng 6, lúc 8 giờ, đi đón cô ấy. Tôi cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Nếu cô ấy nói để tôi đến đón, thì tôi nhất định có thể đón được cô ấy. Tối ngày mùng 1 tháng 6, lúc 8 giờ, tôi đã đón được Châu Giản. Chúng tôi không nán lại, lập tức lái xe quay về công ty. Việc đầu tiên khi về tới công ty là báo cho bố Châu trên sân thượng, lập tức cắt toàn bộ nguồn điện của thang máy. Ngay lúc đó, Sambi xuất hiện. Trưa ngày mùng 2 tháng 6, trên bảng tin nóng của Mạc Bác, tin đứng đầu là đoạn video Sambi cắn người. Dù tôi biết trong tình huống này phải giữ im lặng, nhưng trong lòng vẫn có chút áy náy. Châu Giản nhìn tôi ngẩn ngơ liền nói, hãy nhớ, chúng ta không thể cứu được nhiều người đến thế. Nếu thông báo sớm tin này cho người khác, chúng ta không những không tích trữ được những thứ này, mà còn có thể bị bắt vì tung tin đồn. Đang nói, đột nhiên bố tôi gọi lớn, cẩn thận, mau ra xem dưới lầu là gì. Tôi bước tới cửa sổ nhìn xuống dưới lầu, thấy một người đang đi trên đường, nhưng tư thế rất kỳ quặc, như thể các khớp không thể cử động được. Nhưng khi thấy sinh vật sống, hành động rất nhanh nhẹn. Ngay cả một chú chó hoang đi qua cũng bị bắt lên và cắn xé. Lúc này, điện thoại của tôi nhận được một thông báo. Các vị cư dân, xin đừng ra khỏi nhà. Hiện có sinh vật không rõ nguồn gốc tấn công con người. Tôi ngẩng đầu nhìn Châu Giản. Hai chúng tôi đều lộ vẻ mặt nặng nề đến cuối cùng cũng bùng phát. Sambi còn ít, nhưng chúng tôi đã thấy không ít cảnh tượng đẫm máu. Một đôi tình nhân lái xe đến đây. Có lẽ xe hết xăng. Quan sát thấy an toàn mới xuống xe, chạy vội vào cửa hàng tiện lợi bên đường. Có lẽ tiếng bước chân quá lớn nên đã thu hút Sambi trong bóng tối. Lúc này, chàng trai kéo bạn gái chạy thục mạng, nhưng không hiểu cơ chế của Sambi là gì mà chúng chạy nhanh đến vậy. Khi Sambi bùng phát toàn diện, trước tiên là mất điện, sau đó lần lượt mất nước. Nhưng may mắn là hệ thống thoát nước vẫn hoạt động bình thường, cũng có thể sử dụng được. Cứ thế, chúng tôi đã cầm cự thêm 2 tuần. Sambi tăng lên một cách rõ rệt. Tối nay, khi tôi và Châu Giản trực ban, đột nhiên nhìn thấy 2 chiếc xe ốp đến rốt được độ lại chạy tới dưới tòa nhà. Thân xe được bảo vệ rất kỹ bằng nhiều loại vật liệu. Vì tiếng xe không nhỏ, nên Sambi lập tức di chuyển về phía xe. Nhưng những người trong xe hoàn toàn không sợ hãi. Đỗ xe, mở cửa và cầm rìu đứng yên. Lúc đó, tôi dùng ống nhòm nhìn ra bên ngoài, thấy một người chỉ to về phía cửa sổ nơi chúng tôi đang ở. Tôi nhìn rõ hơn thì nhận ra đó là nhân viên của công ty khác mà tôi từng gặp khi chuyển vật tư. Nghĩ đến chuyện này, tôi và Châu Giản lập tức gọi bố mẹ dậy. Dù sao thì trong tình huống này, chúng tôi không thể phân biệt người tốt hay xấu. Mỗi người cầm một món vũ khí, nhưng vẫn không yên tâm. Dù sao đối phương đều là những người đàn ông cường tráng, còn chúng tôi thuộc nhóm yếu ớt, phụ nữ và người già. Chênh lệch chiến đấu là rất lớn. Chúng tôi ở tầng 33. Để lên được đây cũng cần nhiều công sức. Tôi ngồi trước máy tính xem camera giám sát. Rất nhanh, đã nghe thấy tiếng động trong lối thoát hiểm tầng 33. Tôi nhìn chằm chằm vào camera giám sát đã lắp trước đó, thấy họ có thể mở được cửa chắn. Đây là lỗi của tôi. Tôi nghĩ chỉ cần khóa cửa là đủ. Nhưng họ lại dùng vật gì đó để cậy cửa. Họ từng người một luồn qua được. Tôi càng nhìn càng lo lắng. Nhưng nghĩ lại, cửa chính của tôi là cửa chống nổ, có lẽ vẫn đủ an toàn. Tâm trạng tôi bớt lo một chút. Một lát sau,
Họ bắt đầu gõ cửa. Người nhân viên từng thấy tôi chuyển vật tư đứng ra đàm phán. Chị Tiểu Kim, cho tôi chút đồ ăn được không? Chị chuẩn bị nhiều như vậy, chắc chắn không thiếu đồ ăn đâu. Cho chút cứu mạng đi. Tôi cầm rìu trốn sau cửa, không đáp lại. Chị Tiểu Kim, tôi xin chị mà. Tôi đã 3 ngày không ăn gì rồi. Châu Giản giận dữ nói. Nói láo, nếu anh 3 ngày không ăn gì, sao có sức cậy cửa chống cháy? Người đó tức giận gào lên. Tôi chỉ muốn một ít đồ ăn thôi. Nếu các người không cho, thì tôi đành dùng vũ lực. Chúng tôi đều hiểu rõ, hắn đến đây không thể chỉ vì một ít đồ ăn. Có lẽ hắn muốn chiếm luôn nơi này. Ngoài cửa, bọn họ bắt đầu phá cửa. May mắn thay, cửa này đúng là chống nổ. Bọn họ phá suốt nửa ngày mà vẫn không làm hỏng. Nhưng chúng tôi cần nghĩ cách để họ rời đi, vì việc họ cứ ở đây cũng rất nguy hiểm. Đang nghĩ ngợi, mẹ tôi bỗng nói. Mẹ thấy bầu trời có vẻ khác thường. Từ khi zombie bùng phát, không khí đã không còn sương mù. Nhưng bây giờ trời lại rất âm u, có vẻ sắp mưa lớn. Tôi mừng thầm, không biết có phải do zombie bùng phát không? Mà thời tiết rất thất thường. Tôi mong trời đổ mưa lớn, nhiệt độ giảm nhanh, để đóng băng mấy kẻ ngoài cửa kia rời đi. Gió từ phía tây bắc thổi qua như có báo hiệu. Mưa bắt đầu rơi. Dù trước đây đã có vài trận mưa, mỗi lần mưa nhiệt độ đều giảm đáng kể. Nhưng lần này thì khác hẳn. Vừa mưa xuống, nhiệt độ đã giảm đột ngột. Ồ, mấy người dưới lầu lại lái xe rời đi. Tôi đoán họ đi tìm quần áo giữ ấm. Tôi lập tức thông báo cho mọi người. Bố bước tới nói. Cẩn thận, bố thấy trong căn phòng kia có 11 măng và gạch. Chúng tôi ra ngoài xây một bức tường phía sau cửa chống cháy đi. Nói xong, bố bắt đầu chuẩn bị mọi thứ. Xây tường, đâu làm khó được một ông chủ công ty xây dựng như tôi. Chúng tôi mặc áo ấm, chuyển gạch lên cửa an toàn tầng 33. Xi măng bắt đầu xây tường. Một mạch xây xong bức tường, còn làm thêm 2 lớp đá. Châu Giản vội nói, họ đến rồi. Cô ấy bảo tôi rằng họ đã quay lại. Còn phải trông cậy nhiều. Nhưng rồi chúng tôi lại thấy chiếc xe quen thuộc đó. Quả nhiên, mấy người kia đã đi tìm thêm thứ gì đó để tiếp tục phá cửa của chúng tôi. Làm như trước, chúng tôi tiếp tục quan sát. Bên ngoài trời vẫn mưa rất to. Mẹ tôi nói nhiệt độ ngoài kia ít nhất là âm 20 độ. Nhìn bọn họ có vẻ không phá được cửa sẽ không bỏ cuộc. Họ đã đến tầng 33. Nhìn vẻ mặt kinh ngạc của họ, tôi không nhịn được mà bật cười. Họ trông có vẻ không thể tin nổi. Còn dùng rìu để thử chặt tường, nhưng phát hiện ra không thể phá được. Họ bắt đầu nản chí. Nhìn họ thất vọng, lẩm bẩm vài câu rồi bỏ đi. Quay lại chiếc xe của họ. Ngoài trời lạnh thế này, trong xe vẫn ấm hơn một chút. Nhưng tôi nghĩ họ không thể chịu đựng lâu. Dù sao thì xăng cũng có hạn. Ngay cả khi họ có dự trữ, cũng không trụ nổi hơn 1 tuần. Tôi và Châu Giản đêm đó cuốn chăn dày, đứng bên cửa sổ nhìn chiếc xe của họ. Phát hiện ra họ lại cầm rìu xuống xe, lén lút đi lên tầng. Chúng tôi biết rằng họ chắc chắn sẽ không bỏ cuộc dễ dàng. Không ngờ họ lại ngốc đến vậy. Dám phá tường vào ban đêm. Ban đêm yên tĩnh như vậy, rất dễ thu hút zombie. Hơn nữa, nhiệt độ rất thấp. Nếu bị bệnh, với lượng vật tư họ có, dễ mất mạng. Quả nhiên, họ lại bắt đầu phá tường. Chính xác hơn là họ đang khét tường. Nhưng chúng tôi đã xây 2 lớp tường. Họ còn đang đào trong phần an toàn cửa. Tôi yên tâm rằng họ chắc chắn sẽ bỏ cuộc. Quả nhiên, tiếng phá tường vào ban đêm rất lớn. Và đúng như dự đoán, zombie đã vào trong tòa nhà. Tôi và Châu Giản quan sát qua camera, thấy họ vẫn đang phá tường, mà không nhận ra zombie đã lên đến nơi. Một người phát hiện zombie. Họ bắt đầu chiến đấu với chúng.
Nhưng bức tường họ đã phá rất lâu, hoàn toàn không đủ để đối phó số lượng zombie đông thế. Những zombie đó đã đói rất lâu, lập tức xé xác họ ra ăn sạch. Họ thậm chí không có cơ hội biến thành zombie. Tôi và Châu Giản nhìn nhau, rồi bật cười. Ha ha ha, chúng tôi cười. Nhưng trong lòng vẫn có chút buồn bã. Dù sao chúng tôi đều là con người, không ngờ trong tình huống này lại xảy ra chuyện tàn sát đồng loại. Dù rằng họ hoàn toàn tự chuốc lấy. Do cơn mưa bất ngờ, nhiều rau trồng bị đông cứng mà chết. Chúng tôi phải ăn những rau bị đông chết đó trước. Mỗi lần lên sân thượng hái rau, đều cảm nhận rõ mùi thối rữa trong không khí càng nặng hơn. Cứ thế, thêm 1 tháng trôi qua, chúng tôi bắt đầu trồng rau trong nhà. Vì nhiệt độ vẫn chưa ấm lên, rau tươi dự trữ đã gần hết. 2 tháng sau, tôi phát hiện điện đã có lại, nước cũng có, mạng cũng thông. Tôi mở điện thoại lên, thấy đã có mạng. Có vẻ tình hình bên ngoài đang dần cải thiện. Thấy thông báo từ chính phủ, các cư dân. Quân đội đang tiêu diệt zombie. Nếu bạn đang ở nơi an toàn, xin đừng ra ngoài, hãy tiếp tục chờ đợi. Thật tuyệt vời. Đây là tin tốt nhất tôi nhận được kể từ ngày tận thế. Quân đội hành động rất nhanh. Trong 1 tuần sau khi nhận được thông báo, chúng tôi đã thấy nhiều xe quân sự qua lại quét sạch zombie. Giờ đây, dưới lầu đã không còn thấy zombie nữa. Chúng tôi vẫn quyết định ở nhà không ra ngoài. Dù sao vật tư vẫn rất dồi dào, không cần thiết ra ngoài để giành lấy vật tư với người khác. Hơn nữa, việc phá 2 bức tường này cũng không dễ. Cứ từ từ thôi. Chúng tôi mất 1 tuần để phá 2 bức tường này. Trong thời gian đó, chúng tôi thấy nhiều nhân viên dưới lầu đang dọn dẹp những mảnh thi thể zombie. Cũng có nhiều máy bay không người lái liên tục phát thông báo. Zombie đã được quét sạch, mọi người có thể lần lượt ra ngoài. Sau gần 1 năm kể từ khi zombie bùng phát, khí hậu khắc nghiệt và các thảm họa khác, cuộc sống cuối cùng đã trở lại bình thường. Dù chúng tôi may mắn sống sót, nhưng không biết bao nhiêu gia đình đã tan vỡ. Bao nhiêu ngành công nghiệp bị hủy hoại. Việc tái thiết sau thảm họa sẽ còn mất nhiều thời gian. Nhìn ra ngoài trời nắng đẹp. Tôi nghĩ mọi thứ sẽ ổn thôi, tất cả sẽ ổn thôi.